Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, căn bệnh xuất tinh sớm được coi là một cái căn bệnh rất là trầm kha mà không một cái đấng mày râu nào muốn mắc phải. Tình trạng này không những nó ảnh hưởng tới sức khỏe về thể chất mà nó còn ảnh hưởng rất là trầm trọng về mặt tinh thần, đó là sức khỏe tình dục. Theo các chuyên gia thì tỷ lệ nam giới ngày nay mắc cái bệnh xuất tinh sớm ngày càng gia tăng và nó có cái xu hướng trẻ hóa. Nhưng có một cái thực tế là ngày nay đó vì rất là nhiều cái lý do tế nhị mà khi anh em chúng ta mắc phải căn bệnh này thì chúng ta rất là ngại ngần đi khám bác sĩ mà chúng ta chỉ có cam chịu một mình. Và cái nguy hiểm hơn nữa là các bạn nam của chúng ta cứ đi tìm hiểu những cái thông tin không chính thống, nghe qua những cái lời mách bảo của bạn bè, của những người đi trước mà tìm đến những cái phương thuốc nó không có chính thống và nó gây ảnh hưởng không những đến sức khỏe của quý vị mà làm cho cái bệnh tình ngày càng trầm trọng hơn. Vậy thì trong chương trình tuần này tôi sẽ trình bày với quý vị tất cả các cái nguyên nhân, các cái triệu chứng và các cái phương pháp để chúng ta điều trị triệt để cái căn bệnh xuất tinh sớm này. Mời quý vị cùng theo dõi. Phần thứ nhất, tôi đi vào phần định nghĩa thế nào là xuất tinh sớm. Thì thưa quý vị, theo Hiệp hội Y học Tình dục Quốc tế đó, thì người ta định nghĩa là xuất tinh sớm là cái tình trạng rối loạn xuất tinh ở nam giới với 3 cái đặc tính sau đây. Điểm thứ nhất, đó là người nam giới luôn luôn hoặc gần như luôn luôn xuất tinh sớm hơn trong vòng 1 phút kể từ lúc mà cái người nam đó đưa cậu bé vào bên trong cô bé, và không có hoặc gần như là không có cái khả năng kiểm soát xuất tinh. Và cái yếu tố thứ ba là ảnh hưởng đến tâm lý như là tự ti, mặc cảm, căng thẳng, stress, bực bội, và cái người nam giới đó né tránh cái quan hệ tình dục. Theo cái Hiệp hội Y học Tình dục Quốc tế thì có 3 cái đặc tính như tôi vừa nêu trên thì chúng ta xác định người nam giới đó bị xuất tinh sớm. Ngoài 3 cái đặc tính đó thì nó còn có một số các cái đặc tính phụ sau đây. Thứ nhất là cái thời gian rối loạn đó nó phải trên 6 tháng và không có những cái rối loạn về tâm lý, tâm thần, cũng như là không có những cái bệnh lý toàn thân. Thứ ba là cái yếu tố môi trường của cái người đó sống nó phải ổn định. Đó là 3 cái đặc tính phụ. Nếu chúng ta đáp ứng được tất cả những cái đặc điểm nêu trên thì chúng ta có quyền xác định một người đó bị xuất tinh sớm. Còn theo ICD-10 thì người ta định nghĩa là xuất tinh sớm là cái tình trạng chúng ta không có thể kềm hãm cái sự xuất tinh lại để chúng ta có đủ thời gian quan hệ tình dục, biểu hiện bằng các cái tình huống như sau. Thứ nhất là xuất tinh rất sớm, trước khi hoặc là ngay sau khi mà đưa dương vật vào trong âm đạo, trong vòng 15 giây trước khi hoặc là mới bắt đầu đưa vào âm đạo. Thứ hai là xuất tinh sớm trước khi mà dương vật đủ cương cứng, thì đó là cái định nghĩa theo ICD-10. Cũng xin thưa với quý vị là ICD-10 đó, người ta xếp cái bệnh xuất tinh sớm vào cái chương 5, tức là mang cái mã từ F00 cho đến F99. Đó là cái nhóm bệnh rối loạn tâm thần và hành vi. Cái mã bệnh của xuất tinh sớm nó mang cái mã số là F52.4. Thì ICD-10 đó nó là một cái bảng phân loại quốc tế về bệnh tật và các nguyên nhân gây tử vong. Tiếng Mỹ người ta gọi là International Classification of Disease. Và cái ICD-10 này được cập nhật lần thứ 10 đó vào năm 1990. Và cái bảng phân loại này hiện nay được trên cả thế giới căn cứ vào đó để xếp loại các cái bệnh tật. Người ta xếp cái căn bệnh xuất tinh sớm này vào cái nhóm của chương 5, tức là vào cái nhóm rối loạn tâm thần và hành vi. Chính vì vậy mà cái căn bệnh này nó phụ thuộc rất nhiều vào cái tâm lý, tâm thần của người bệnh. Nên chủ yếu là chúng ta phải điều chỉnh cái tâm lý và hành vi tình dục thì chúng ta mới có thể đạt được cái kết quả điều trị. Một câu hỏi được đặt ra là khi mà chúng ta bị xuất tinh sớm như vậy thì nó có ảnh hưởng gì đến cái đời sống, sức khỏe thể chất và tinh thần của chúng ta hay không? Thì xin thưa với quý vị là khi mà bị xuất tinh sớm thì nó ảnh hưởng đến chất lượng cuộc sống. Khoảng 50% nam giới mà khi mà bị xuất tinh sớm thì họ không có hài lòng với cái đời sống tình dục của họ. Họ ít có thỏa mãn khi mà họ quan hệ tình dục và cái tần suất quan hệ tình dục nó cũng giảm đi. Họ có cái xu hướng là né tránh cái mối quan hệ tình dục. Thứ hai nữa là cũng khoảng 50% nam giới khi mà bị xuất tinh sớm như vậy đó thì họ mất cái khả năng tự tin, họ hay lo lắng căng thẳng, có khi là dẫn đến trầm cảm. Còn đối với lại phái nữ, tức là cái người phối ngẫu của người nam đó,
hay là chúng ta gọi là bạn tình hay là người vợ của cái người mà bị xuất tinh sớm đó, thì họ không có hài lòng với những cái quan hệ tình dục của cái người bạn tình của mình. Nó chiếm khoảng 80% trong số những người phụ nữ có người chồng bị xuất tinh sớm. Do đó mà nó ảnh hưởng rất nặng nề đến cái mối quan hệ vợ chồng, cũng như là cái hạnh phúc lứa đôi. Và đã có rất là nhiều trường hợp những cái cặp đôi, nhất là những cái tuổi trẻ đó, họ đưa nhau ra tòa và họ đã đi đến quyết định ly hôn. Và trước tòa thì họ luôn luôn nói rằng họ không có hợp nhau thôi. Họ không có dám nói thẳng là họ có những cái bất đồng về cái sự thỏa mãn về tình dục, mà họ cứ nói với trước tòa là do cái cuộc sống của họ không có hợp về tính tình với nhau. Chứ thực ra thì cái nguyên nhân mà do không có hòa hợp về mặt tình dục, nó chiếm một cái tỷ lệ rất là đáng kể trong những cái tổng số những cái vụ ly hôn đang là xảy ra tại Việt Nam chúng ta nói riêng, cũng như là trên toàn thế giới nói chung. Phần thứ hai, tôi muốn trình bày với quý vị là cái tần suất hay là cái tỷ lệ mà mắc cái bệnh xuất tinh sớm hiện nay tại Việt Nam cũng như trên toàn thế giới, thì nó cái tỷ lệ nó mắc khoảng bao nhiêu. Thì đối với lại một cái nghiên cứu tại Mỹ năm 2007, thì cái tần suất mà xuất tinh sớm ở nam giới nó khoảng 27%. Cũng tại một cái cuộc khảo sát tại châu Á Thái Bình Dương vào tháng 3 năm 2009, thì người ta ghi nhận cái tần suất xuất tinh sớm tại cái khu vực này nó chiếm 20%. Còn theo một cái trung tâm nam học tại Bệnh viện Việt Đức vào năm 2012, thì người ta thống kê, người ta thấy rằng nó có một cái tỷ lệ xuất tinh sớm ở nam giới chiếm 14,38%. Còn ở phía Nam Việt Nam đó, thì tại khoa Nam học của Bệnh viện Bình Dân được thống kê năm 2014, thì cái tần suất xuất tinh sớm tại cái khu vực này là 25%. Thì quý vị thấy là cái tỷ lệ xuất tinh sớm ở đàn ông phía Nam của chúng ta nó có một cái tỷ lệ cao hơn hẳn so với lại đàn ông ở các cái tỉnh phía Bắc. Và cái tỷ lệ cao nhất ở nam giới độ tuổi từ 18 cho đến 59 thì nó chiếm khoảng 31%. Đây là cái nhóm tuổi mà hay gặp cái biến cố về xuất tinh sớm này nhiều nhất trong các cái nhóm tuổi. Đó là một vài cái con số thống kê để cho quý vị có một cái nhìn toàn cảnh về căn bệnh xuất tinh sớm ở trên thế giới cũng như tại Việt Nam chúng ta. Phần thứ ba tôi muốn trình bày với quý vị là phân loại bệnh xuất tinh sớm. Hiện nay đó thì cái căn bệnh xuất tinh sớm được chia làm hai loại, đó là nguyên phát và thứ phát. Nguyên phát có nghĩa là một cái người nam đã đến tuổi trưởng thành, lần đầu tiên giao hợp thì đã bị xuất tinh sớm rồi và kéo dài cho đến hiện tại. Còn cái loại thứ hai là cái loại xuất tinh thứ phát, có nghĩa là cái người nam giới này khi mà trưởng thành thì họ đã có một cái quãng thời gian sinh hoạt tình dục bình thường, không có hiện tượng xuất tinh sớm. Sau đó thì người ta mới mắc phải cái chứng xuất tinh sớm này. Và thường thì cái thời gian xuất tinh nó không có quá ngắn như là xuất tinh nguyên phát. Giả sử như là xuất tinh nguyên phát thì có thể là 10 giây, 15, 20 giây. Còn xuất tinh thứ phát thì nó có thể kéo dài trên 1 phút hoặc là hơn nữa. Thì đó là cái thời gian xuất tinh nó không ngắn như là cái thời gian xuất tinh nguyên phát. Và đối với xuất tinh thứ phát thì bao giờ cũng có đi kèm theo những cái bệnh lý toàn thân hoặc là những cái bệnh lý tại chỗ của cơ quan sinh dục. Do đó mà khi mà chúng ta điều trị cho những cái đối tượng thuộc về xuất tinh sớm thứ phát thì thường là chúng ta phải kết hợp và tầm soát các cái bệnh lý toàn thân, để khi mà chúng ta điều trị thì chúng ta vừa phối hợp với cái việc điều trị các cái bệnh lý toàn thân và điều trị cái hiện tượng xuất tinh sớm thì nó mới đạt được hiệu quả. Phần thứ tư là các cái nguyên nhân nào dẫn đến hiện tượng xuất tinh sớm. Thì cho đến ngày nay vẫn chưa có một cái nguyên nhân cụ thể nào dẫn đến cái hiện tượng xuất tinh sớm. Người ta chỉ có nhận thấy là có một số các cái yếu tố thuận lợi nó dẫn đến cái hiện tượng xuất tinh sớm. Đó là thứ nhất là về cái vai trò của tâm lý. Thì như quý vị biết cái căng thẳng trong cuộc sống, những cái lo toan về cơm áo gạo tiền, những cái xung đột về tình cảm vợ chồng, thì đây nó là một cái yếu tố chính, có thể nói là một cái yếu tố đứng hàng đầu trong tất cả các cái trường hợp mà xuất tinh sớm ở người nam giới. Quý vị biết rằng hiện nay đó thì cái xã hội của chúng ta
cái cuộc sống nó rất là căng thẳng, những cái áp lực công việc ở ngoài xã hội, nó tất cả nó tập trung vào cái vai trò của người đàn ông. Cái người đàn ông là cái người đầu tàu trong gia đình, để lo về kinh tế, về mọi mặt đời sống trong một cái gia đình. Mà đối với lại cái xã hội ngày nay đó thì rất là nhiều những cái căng thẳng, rất là nhiều những cái áp lực nó dồn nén lên cái người đàn ông. Chính vì những cái lý do đó mà nó tạo lên một cái áp lực tiêu cực đến cái tâm lý của người đàn ông. Do đó mà cái việc mà thỏa mãn về tình dục nó cũng giảm đi. Trong đó nó có cái bệnh lý về xuất tinh sớm. Cái yếu tố thứ hai trong cái vai trò tâm lý đó, đó là đối với những người đàn ông mà không có thường xuyên sinh hoạt tình dục, thỉnh thoảng cái người đàn ông đó mới sinh hoạt một lần, thì nó cũng hay xảy ra cái tình trạng xuất tinh sớm. Hoặc là do cái người bạn tình của cái người nam đó quá nhiệt tình trong cái việc ái ân, thì nó cũng tạo ra những cái kích thích quá độ, nó làm cho cái người nam này xuất tinh sớm hơn cái mong muốn. Nói tóm lại về cái yếu tố tâm lý đó, thì cái cảm xúc của người đàn ông trong cái việc ân ái là vô cùng quan trọng, đòi hỏi có cái sự hợp tác giữa cái bản thân cái người nam đó và cái người bạn tình của mình, thì cái cuộc thăng hoa nó mới như mong muốn. Cái nguyên nhân thứ hai là cái yếu tố về bệnh lý. Thì có rất là nhiều những cái bệnh lý toàn thân nó ảnh hưởng đến cái quá trình xuất tinh của người nam, như là những cái bệnh tiểu đường, cao huyết áp, những cái bệnh tại chỗ như là viêm niệu đạo, viêm tuyến tiền liệt, hoặc là những cái dị tật về bộ phận sinh dục, nó đều ảnh hưởng đến cái quá trình xuất tinh của người nam. Hoặc là những cái bệnh tổn thương về tủy sống, nó gây ra những cái tổn thương ở cái vùng cột sống thắt lưng, nó tác động vào cái tủy sống và nó ảnh hưởng đến cái phản xạ tủy sống, nó cũng ảnh hưởng đến cái quá trình xuất tinh của người nam giới. Một cái trường hợp nữa nó cũng thuộc về hệ thống thần kinh, đó là có những cái người mà cái dương vật của cái người đó quá nhạy cảm, và người ta gọi là cái ngưỡng xuất tinh thấp, thì với những cái kích thích rất là nhỏ thôi thì người đó cũng có cái phản xạ xuất tinh rồi. Đó là hai cái nhóm nguyên nhân chính mà hiện nay người ta ghi nhận nó có một cái tác động rất là lớn đến cái quá trình xuất tinh sớm của người đàn ông. Phần thứ năm tôi muốn chia sẻ với quý vị đó là các cái mức độ của xuất tinh sớm. Thì hiện nay người ta chia ra làm ba cái mức độ: mức độ nhẹ, mức độ vừa và mức độ nặng. Thì đối với mức độ nhẹ đó là cái tình trạng xuất tinh chỉ sau khi mà xâm nhập vào âm đạo từ 1 đến 2 phút, thì đó là cái mức độ nhẹ. Mức độ vừa là có hiện tượng xuất tinh trong cái khoảng thời gian từ 30 giây đến 1 phút, tức là khi mà người nam giới thực hiện cái hành vi giao hợp, khi mà đưa cái dương vật vào âm đạo từ 30 giây đến 1 phút thôi thì đã có hiện tượng xuất tinh rồi, thì đó là cái mức độ vừa. Mức độ thứ ba là mức độ nặng, có nghĩa là nam giới có cái hiện tượng xuất tinh trong cái thời gian rất ngắn, khoảng 15 giây khi mà bắt đầu quan hệ tình dục, hoặc là thậm chí có những người mà chuẩn bị giao hợp thì họ đã xuất tinh rồi. Thì đây là cái mức độ nặng. Nói tóm lại nó có 3 mức độ nhẹ, mức độ vừa và mức độ nặng. Nó phụ thuộc vào cái thời gian xuất tinh khi mà bắt đầu thực hiện cái hành vi giao hợp. Ở phần thứ 6, tôi muốn trình bày với quý vị đó là các phương pháp chẩn đoán một người bị xuất tinh sớm. Thì nó có những cái phần sau đây. Thứ nhất là cái phần hỏi bệnh, thì nó gồm có 5 cái câu hỏi mà tôi sẽ nêu ra sau đây. Sau khi mà chúng ta trả lời 5 cái câu hỏi này thì chúng ta sẽ lần lượt cho điểm, và dựa vào cái số điểm mà chúng ta biết được là cái người đó có bị xuất tinh sớm hay không. Thì đối với lại 5 câu hỏi này đó thì chúng ta phải trả lời từng câu hỏi một, và mỗi một câu hỏi chúng ta chỉ có trả lời một đáp án thôi. Và chúng ta cũng chú ý là chúng ta chỉ ghi nhận những cái gì thường xảy ra nhất trong cái quá trình chúng ta quan hệ tình dục. Có nghĩa là tất cả những cái hành vi sinh hoạt tình dục thì chúng ta được đánh giá và trả lời trong 5 cái câu hỏi này. Tôi mời quý vị nhìn lên trên màn hình để chúng ta theo dõi 5 cái câu hỏi. Câu hỏi thứ nhất là khi quan hệ tình dục, anh thấy khó khăn như thế nào để trì hoãn sự xuất tinh? Đó là câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ hai là khi quan hệ tình dục, anh có xuất tinh trước khi anh mong muốn hay không? Câu thứ ba là có bao giờ khi quan hệ tình dục chỉ với những cái kích thích nhỏ cũng khiến cho anh bị xuất tinh hay không?
Câu thứ tư là anh có thấy hụt hẫng vì bị xuất tinh trước khi anh muốn hay không? Câu thứ năm là anh lo lắng như thế nào về thời gian xuất tinh làm cho bạn tình của anh không thỏa mãn về tình dục? Thì đó là 5 cái câu hỏi mà chúng ta sẽ lần lượt để trả lời cho từng câu một. Mời các bạn theo dõi trên màn hình để tôi hướng dẫn cho quý vị tự trả lời 5 cái câu hỏi này và từ đó chúng ta có thể kết luận là chúng ta có bị xuất tinh sớm hay không. Câu thứ nhất là khi quan hệ tình dục, anh thấy khó khăn như thế nào để trì hoãn sự xuất tinh? Thì nó có 5 cái đáp án. Cái đáp án thứ nhất là hoàn toàn không có khó khăn gì. Cái đáp án thứ hai là chỉ hơi có khó khăn một tí thôi. Câu thứ ba là khá khó. Câu thứ tư là rất khó và câu thứ năm là cực kỳ khó. Thì đối với cái câu số 1 này đó, tôi xin lặp lại câu hỏi. Khi quan hệ tình dục anh thấy khó khăn như thế nào để trì hoãn sự xuất tinh? Có nghĩa là như thế này nè quý vị nè. Khi mà chúng ta gần tới xuất tinh rồi đó, nhưng mà chúng ta chưa có muốn xuất tinh ngay thì chúng ta có thể trì hoãn được hay không? Đấy, nếu mà chúng ta hoàn toàn không có khó khăn gì, chúng ta có thể trì hoãn dễ dàng thì đó là 0 điểm. Còn hơi khó khăn một tí thôi thì chúng ta cho vào ô số 2, tức là được 1 điểm. Còn khi mà chúng ta muốn trì hoãn cái sự xuất tinh lại rất là khó khăn thì lúc đó là chúng ta cho 2 điểm. Còn rất là khó khăn thì 3 điểm. Còn cực kỳ khó là 4 điểm. Đấy, rồi tới cái câu hỏi số 2 là khi quan hệ tình dục anh có xuất tinh trước khi anh mong muốn hay không? Tức là mình chưa có muốn xuất tinh mà nó đã xuất tinh ra rồi đó. Thì cái ý nghĩa của câu hỏi thứ hai là như vậy. Thì đối với cái đáp án nó cũng có 5 cái đáp án. Thứ nhất là gần như là không bao giờ hoặc là không bao giờ. Tức là các bạn hiểu như thế này nè, khi quan hệ tình dục anh có xuất tinh trước khi anh mong muốn hay không? Tức là mình không có bao giờ hoặc là gần như không bao giờ hoặc là không bao giờ thì lúc đó là các bạn được 0 điểm. Còn ít hơn một nửa số lần quan hệ, hơn một nửa lấy ví dụ như 10 lần chúng ta quan hệ thì nó khoảng 4 lần thôi thì chúng ta cho 1 điểm, tức là chúng ta đánh vô đáp án số 2. Còn khoảng một nửa số lần quan hệ đấy thì chúng ta cho 2 điểm. Một nửa số lần quan hệ có nghĩa là lấy ví dụ trong xin lỗi quý vị, lấy ví dụ trong 10 lần quan hệ thì hết 5 lần là chúng ta xuất tinh trước khi mà chúng ta muốn, tức là chúng ta chưa có muốn xuất tinh mà nó vẫn xuất tinh ra rồi đó, thì chúng ta hiểu cái câu hỏi như vậy. Cái đáp án thứ tư là nhiều hơn 1/4, tức là nó chiếm 75%. Lấy ví dụ như là 10 lần thì chúng ta bị 6-7 lần thì chúng ta đánh vào cái ô thứ tư, tức là được 3 điểm. Còn đối với lại cái đáp án số 5 là gần như thường xuyên xảy ra thì lúc đó chúng ta cho cái đáp án thứ 5 là 4 điểm. Câu hỏi thứ ba là có bao giờ khi quan hệ tình dục chỉ với những kích thích nhỏ cũng khiến anh bị xuất tinh hay không? Thì đối với câu hỏi này chúng ta sẽ hiểu như thế này. Lấy ví dụ như là chúng ta quan hệ mà chúng ta chưa có thực hiện hành vi giao hợp nhưng mà chỉ với những cái kích thích nhỏ của bạn tình cũng có thể làm cho chúng ta xuất tinh. Thì nếu mà đối với cái đáp án thứ nhất là gần như không bao giờ thì chúng ta gần như không bao giờ hoặc không bao giờ thì chúng ta được 0 điểm. Đáp án thứ nhất. Thứ hai nữa là ít hơn một nửa số lần quan hệ. Lấy ví dụ như là 10 lần quan hệ thì có 4 lần thì, chúng ta bị xuất tinh khi mà chỉ có những kích thích nhỏ thôi thì chúng ta cho đáp án thứ hai là 1 điểm. Tương tự như vậy, nếu mà một nửa số lần quan hệ thì đáp án thứ ba là 2 điểm. Còn nhiều hơn một nửa, tức là chiếm 75% đó, thì đáp án thứ tư 3 điểm. Còn cái đáp án cuối cùng là đáp án thứ 5 gần như thường xuyên, tức là thường xuyên những cái kích thích nhỏ thôi cũng làm cho anh ta bị xuất tinh thì lúc đó anh ta bị 4 điểm. Rồi tới câu hỏi thứ tư là anh có thấy hụt hẫng vì bị xuất tinh trước khi anh muốn hay không? Nó cũng có 5 đáp án, tức là hoàn toàn không thì 0 điểm, hơi có là 1 điểm, đáp án thứ ba có là 2 điểm, rất nhiều cái sự hụt hẫng thì được 3 điểm. Còn cực kỳ nhiều những cái sự hụt hẫng khi mà bị xuất tinh sớm thì chúng ta bị 4 điểm. Và câu cuối cùng là câu thứ 5.
Anh lo lắng như thế nào về thời gian xuất tinh làm cho bạn tình của anh không được thỏa mãn về tình dục? Tức là khi mà chúng ta bị xuất tinh sớm như vậy đó thì chúng ta lo lắng như thế nào về bạn tình của mình? Nếu mà chúng ta không có lo lắng gì cả thì đáp án thứ nhất là không điểm. Còn chúng ta hơi lo lắng thôi, sợ là cái bạn tình của mình buồn, sợ người bạn tình của mình không có thỏa mãn về tình dục thì nếu mà có hơi lo lắng thôi thì 1 điểm. Còn có lo lắng là 2 điểm. Đáp án thứ tư là rất lo lắng là 3 điểm, còn cực kỳ lo lắng chỉ sợ là cái bạn tình của mình không thỏa mãn về tình dục thì chúng ta bị 4 điểm. Đó là cái 50 câu hỏi mà tôi hướng dẫn cho quý vị cái cách trả lời 5 cái câu hỏi này. Và sau đây thì chúng ta sẽ đi cho điểm và chúng ta đánh giá cái tình trạng xuất tinh sớm của chúng ta có hay không. Thì cái bảng câu hỏi này đó người ta gọi là cái đánh giá kết quả, cái điểm PACS được tính bằng cách là cộng điểm tất cả 5 cái câu hỏi mà chúng ta vừa cho ở phần trên tôi vừa hướng dẫn. Thì nếu mà tổng điểm của các bạn đó, bằng hoặc dưới 8 thì các bạn không có bị xuất tinh sớm. Còn tổng số điểm của các bạn trên 50 câu hỏi đó mà từ 9 cho đến 10 thì đây có thể, tôi nhắc lại là có thể thôi, có thể bạn đang là bị xuất tinh sớm. Còn nếu chúng ta bị tổng cái số điểm trên 11 điểm thì chắc chắn rằng các bạn đang là bị cái bệnh xuất tinh sớm. Đó là cái cách mà các bạn trả lời 50 câu hỏi. Và đây cũng là cái bảng câu hỏi để cho các bạn vì một cái lý do nào đó mà các bạn ngại đến các cái cơ sở y tế, ngại đến bác sĩ để thăm khám thì chúng ta có thể dựa vào 50 câu hỏi này. Các bạn có thể dừng cái video này lại, chụp cái màn hình lại để chúng ta tự trả lời những cái 50 câu hỏi này và chúng ta đánh giá được cái mức độ chúng ta có bị xuất tinh sớm hay không, để từ đó chúng ta đưa ra các cái biện pháp điều trị thích hợp. Trong cái phần chẩn đoán này chúng ta còn có 2 phần nữa, đó là cái phần khám lâm sàng và các cái chỉ định xét nghiệm cận lâm sàng. Thì đối với lại cái khám lâm sàng đó thì thực ra nó cũng không có ý nghĩa trong cái việc mà chúng ta chẩn đoán. Tuy nhiên nó dùng để chúng ta tầm soát những cái nguyên nhân như là những cái bệnh lý toàn thân của cái người bệnh đó, hoặc là có những cái bất thường về bộ phận sinh dục thì chúng ta sẽ có những cái hướng để chúng ta đưa ra những cái phương pháp điều trị nó phù hợp. Thì thứ nhất là chúng ta phải khám cái bộ phận sinh dục, coi coi nó có bị cong vẹo gì hay không, nó có những cái bệnh lý gì hay không. Rồi chúng ta khám cái tuyến tiền liệt bằng cách là chúng ta siêu âm đấy, để cho xem coi là có những cái bệnh lý về gì về tuyến tiền liệt hay không. Và chúng ta tầm soát những cái bệnh lý toàn thân như là bệnh tim mạch thì chúng ta đo huyết áp, rồi xét nghiệm để tầm soát những cái bệnh về rối loạn chuyển hóa như là đái tháo đường, rồi các cái bệnh về tâm thần kinh. Đấy là những cái bước mà chúng ta khám lâm sàng để chúng ta tầm soát những cái bệnh lý kèm theo. Phần thứ ba trong cái quá trình chúng ta chẩn đoán thì chúng ta có làm một số các cái xét nghiệm cận lâm sàng. Thì đối với lại các cái xét nghiệm cận lâm sàng này thực ra nó cũng ít có đem lại các cái giá trị chẩn đoán. Có thể chúng ta làm một số các cái xét nghiệm như là siêu âm, như hồi nãy tôi nói đó là siêu âm tinh hoàn, siêu âm dương vật, tức là chúng ta siêu âm cái mạch máu của dương vật đó, rồi siêu âm tuyến tiền liệt, xét nghiệm nước tiểu để tầm soát những cái bệnh lý về nhiễm trùng đường tiết niệu. Còn nếu mà trường hợp mà cái người bệnh xuất tinh sớm nhưng mà nó lại kèm cả với lại những cái bệnh lý về rối loạn cương dương thì chúng ta có thể xét nghiệm nội tiết tố như là testosterone và prolactin, vân vân. Đó là những cái xét nghiệm cận lâm sàng để chúng ta góp phần đưa ra những cái chẩn đoán cái nguyên nhân gây ra hiện tượng xuất tinh sớm ở người nam giới. Ở phần thứ 9, tôi nghĩ rằng đây cũng là một cái phần quan trọng, đó là chúng ta đưa ra các cái biện pháp điều trị và kiểm soát xuất tinh sớm ở người nam giới. Và theo cái kinh nghiệm điều trị của chúng tôi đó thì chúng tôi nhận thấy rằng cái phương pháp điều trị về tâm lý và hành vi tình dục là một cái phương pháp rất là quan trọng, và đây cũng là một cái biện pháp chính để chúng ta kiểm soát được cái hiện tượng xuất tinh sớm. Thứ nhất là chúng ta phải hướng dẫn cho người bệnh
học cái cách để điều chỉnh các cái hành vi tình dục của mình. Trong một số các trường hợp người bệnh có thể tự điều chỉnh cái chứng xuất tinh là sớm này bằng cái việc mà mình hướng dẫn cho cái người bệnh đó thay đổi cái thói quen về tình dục của mình, và cái người bệnh đó nhận ra những cái dấu hiệu xuất tinh sớm khi mà trong cái quá trình người ta giao hợp, mà người ta nhận thấy rằng khi mà người ta sắp đến cái cao trào xuất tinh thì họ sẽ thực hiện một số những cái biện pháp về điều chỉnh cái hành vi, như là à, hít thở sâu, chậm, và chúng ta kiểm soát cái ý chí của chúng ta. Lấy ví dụ như là khi mà chúng ta đang là thực hiện cái hành vi giao hợp như vậy mà nó chuẩn bị đến cái cao trào xuất tinh ấy, thì chúng ta ngay lập tức dừng lại và chúng ta tập trung cái tư tưởng nghĩ về một cái chuyện khác nào đó ở ngoài xã hội chẳng hạn, thì lúc đó nó sẽ ức chế được cái phản xạ xuất tinh. Và cái bài tập mà giúp cho chúng ta kiểm soát được cái hành vi tình dục cũng như là kiểm soát được cái tâm lý này thì đòi hỏi chúng ta phải tập luyện nhiều lần, và cần có cái sự phối hợp của bạn tình, thì từ từ nó sẽ hình thành một cái phản xạ có điều kiện và chúng ta có thể điều chỉnh cái sự xuất tinh theo cái ý muốn của chúng ta. Cái phương pháp thứ hai là cái phương pháp bắt đầu và dừng, hay người ta còn gọi là cái phương pháp ngắt quãng. Tức là khi mà các cái cặp đôi mà ân ái với nhau thì khi mà gần đến cao trào thì hai người phối hợp với nhau ngừng lại, và khi mà nó giảm cái cao trào xuống thì chúng ta lại tiếp tục. Đó là chúng ta kiểm soát được cái cường độ, cái ngưỡng xuất tinh. Khi mà chúng ta qua được cái cao trào nó được lắng xuống rồi thì chúng ta lại tiếp tục quan hệ, và khi mà nó gần đạt đến đỉnh nữa thì chúng ta cần có sự phối hợp của hai người và chúng ta ngừng lại, kết hợp với lại cái biện pháp tâm lý, chúng ta nghĩ về một cái chuyện nào đó ở bên ngoài cái cuộc yêu đó, và sau đó thì chúng ta lại tiếp tục quan hệ cho đến khi nào mà chúng ta thấy rằng cái thời gian đủ để cho hai người thỏa mãn thì chúng ta mới chủ động xuất tinh. Theo cái Hiệp hội Tiết niệu của Hoa Kỳ đó, thì người ta cho rằng là nếu mà mình cứ làm như vậy đó, khoảng 3 lần một tuần và làm liên tục khoảng 3 tháng, thì trong đa số các trường hợp là chúng ta có thể tập được cái phản xạ và chúng ta có thể kiểm soát được cái sự xuất tinh theo ý muốn của chúng ta. Tất nhiên là cái phương pháp này thì đòi hỏi có cái sự thông cảm của bạn tình và có cái sự phối hợp của hai người thì nó mới đạt được cái kết quả mong muốn. Phương pháp thứ ba là cái phương pháp siết quy đầu. Cái phương pháp siết bao quy đầu này đó thì nó được thực hiện như sau. Khi mà cái người nam giới mà bị kích thích mà gần đạt đến cái ngưỡng xuất tinh rồi đó, thì họ sẽ dùng cái tay họ siết vào cái phần dưới cái dây thắng, ở cái phần bên dưới quy đầu mà chỗ cái dây thắng đó, chúng ta siết lại theo cái cảm nhận của chúng ta, mà chúng ta có cái cảm giác mà hơi tưng tức là được. Cái biện pháp siết này nè, chỉ khi nào mà chúng ta chưa thật sự xuất tinh, chứ đã là xuất tinh ra gần đến ngoài rồi mà chúng ta siết như vậy thì nó không có hiệu quả. Khi mà chúng ta dùng các cái biện pháp về tâm lý cũng như là những cái biện pháp siết bao quy đầu hay là cái phương pháp bắt đầu rồi dừng đó mà nó không đạt hiệu quả, thì lúc đó chúng ta mới cân nhắc cho người bệnh dùng thuốc. Đối với thuốc đó, thì hiện nay nó có nhiều các cái nhóm thuốc khác nhau để điều trị cái chứng xuất tinh sớm. Cái nhóm thứ nhất là cái nhóm thuốc hướng thần. Cái biệt dược của nó là Dabocetin. Đây là một cái loại thuốc điều trị xuất tinh sớm được châu Âu, được Mỹ, Canada người ta đồng thuận chấp nhận. Dabocetin này đó thì nó có hai cái hàm lượng là 30mg và 60mg. Người ta sử dụng trước khi giao hợp 1 đến 2 giờ thì nó sẽ cải thiện được cái hiện tượng xuất tinh sớm. Cái loại thuốc thứ hai là cái loại gây tê tại chỗ đó, thì thường là dùng bôi hoặc là xịt lên cái da quy đầu. Thì đối với lại cái loại thuốc này đó thì hiện nay người ta cũng không có khuyên dùng, bởi vì thực ra thì nó chỉ làm mất cái phản xạ, mất cái cảm giác ở cái vùng da quy đầu. Nó làm cho cái vùng da quy đầu nó bị tê, nó giảm bớt những cái phản xạ về thần kinh, nó làm ảnh hưởng đến cái ngưỡng xuất tinh của người đàn ông, và do đó đó thì
nó cũng làm cho cái người phụ nữ rất là khó chịu, do là nó phải tiếp xúc với lại những cái thuốc tê đó trong cái lúc mà quan hệ đó. Cho nên là ngày nay thì người ta ít có khuyến cáo dùng cái loại thuốc tê này. Dựa vào cái cơ chế mà nó giảm bớt cái ngưỡng kích thích cái quy đầu đó, thì người ta khuyên là mình có thể dùng bao cao su thì nó tốt hơn là cái biện pháp mà dùng cái thuốc tê. Bởi vì khi mà mình dùng bao cao su thì nó cũng giảm bớt kích thích về thần kinh ở cái quy đầu, nó cũng làm tăng cái ngưỡng xuất tinh lên. Cái nhóm thuốc thứ ba là cái nhóm thuốc chống trầm cảm. Thì đối với lại cái nhóm thuốc này cũng là một cái nhóm thuốc hướng thần. Nó làm chậm cái quá trình đạt cực khoái, do đó mà nó làm tăng cái ngưỡng xuất tinh lên, và nó cũng làm cho kéo dài cái thời gian giao hợp. Tuy nhiên cái loại thuốc này thì nó lại có một cái khuyết điểm là nó có những cái tác dụng phụ không mong muốn, như là nó ngầy ngật, buồn ngủ, buồn nôn và một số các cái tác dụng phụ khác không mong muốn nữa. Người ta cũng có thể dùng cái thuốc giảm đau Tramadol. Thì cái Tramadol này ngoài cái tác dụng là giảm đau ra, nó còn có cái khả năng là trì hoãn cái sự xuất tinh lại. Sử dụng cái thuốc này đó thì phải có cái đơn của bác sĩ, bởi vì nó là một cái loại thuốc hướng thần và nó có cái khả năng gây nghiện. Cho nên là đối với cái Tramadol này thì cũng chúng ta cân nhắc chỉ có sử dụng khi nào có cái chỉ định của bác sĩ. Cái nhóm thuốc thứ tư là cái nhóm thuốc ức chế tái hấp thu chọn lọc serotonin. Thì đây cũng là một cái loại thuốc mà nó giúp cho kéo dài cái thời gian xuất tinh lên từ 2 đến 10 lần. Và cái thuốc này thì nó được sử dụng kéo dài, có thể là chúng ta sử dụng vài tháng, và cái tác dụng phụ của nó thì cũng làm cho mệt mỏi, buồn nôn, nhược cơ, run tay run chân như thế này. Và thường thì cái tình trạng này nó xuất hiện trong vòng cái tuần đầu mình điều trị, và nó giảm dần sau cái tuần điều trị thứ hai, thứ ba, thì những cái tác dụng phụ đó nó sẽ giảm dần đi. Cuối cùng thì nếu mà cái người bị xuất tinh sớm đó nó kèm theo với cái rối loạn cương dương nữa đó, thì chúng ta cân nhắc sử dụng cái loại BDE5, như là cái biệt dược của nó là Cialis hay là Sildenafil, cái biệt dược của nó là Viara. Đây là những cái loại thuốc điều trị cái rối loạn cương dương. Tuy nhiên là sử dụng cái loại này thì cần phải có cái sự chỉ định của bác sĩ. Đặc biệt là đối với những người bị những cái bệnh lý về tim mạch thì chúng ta phải hết sức cẩn thận, chúng ta không có được tự ý dùng cái loại thuốc này, mà nhất thiết là chúng ta phải được cái sự cân nhắc chỉ định của bác sĩ chuyên khoa. Trong cái chương trình phổ biến kiến thức y học thường thức này, tôi chỉ đưa ra những cái khái niệm như vậy để cho quý vị tham khảo. Tuyệt đối quý vị đừng có tự ý mà mua những cái loại thuốc tôi vừa nêu trên để quý vị tự sử dụng, mà quý vị chỉ có sử dụng các cái biện pháp về điều trị về tâm lý và kiểm soát cái hành vi tình dục của quý vị, để giúp cho quý vị tăng cái ngưỡng phản xạ xuất tinh lên. Còn đối với các cái loại thuốc sử dụng đó thì nhất thiết là quý vị phải đến với bác sĩ để chúng tôi thăm khám từng cái trường hợp cụ thể để chúng tôi áp dụng điều trị. Chứ đây không phải là những cái khuyến cáo để cho các bạn tự ý các bạn mua về dùng, thì chúng tôi hoàn toàn không chịu trách nhiệm với những cái việc mà quý vị tự mua thuốc về sử dụng nhé. Nhất định là quý vị phải đến bác sĩ để cho chúng tôi thăm khám, bởi vì mỗi một người nó có một cái nguyên nhân gây ra cái hiện tượng xuất tinh sớm khác nhau. Đồng thời mỗi một người nó có những cái bệnh lý kèm theo khác nhau, mà chúng ta sẽ cân nhắc để có những cái loại thuốc phù hợp, chứ không phải là chúng ta mua những cái loại thuốc như tôi vừa trình bày ở trên mà chúng ta về chúng ta tự ý sử dụng, thì chúng tôi hoàn toàn không chịu trách nhiệm với những cái việc mà quý vị tự ý dùng thuốc nhé. Ngoài những cái loại thuốc mà tôi vừa trình bày ở trên á, thì những cái loại thực phẩm chức năng, những cái loại hỗ trợ về sinh lý tình dục thì quý vị có thể tự ý mua được để quý vị dùng. Thì những cái đó ngoài cái tác dụng mà hỗ trợ cho cái việc sinh lý thì nó còn có cái tác dụng là hỗ trợ cái sức khỏe toàn thân của quý vị. Thì chủ yếu là những các cái loại vitamin, những cái loại hỗ trợ về sức khỏe toàn thân, thì những cái đó chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng tốt. Ngoài ra tôi cũng khuyến cáo tất cả quý vị là quý vị đừng có nghe theo những cái tin đồn từ những cái tai người này người kia rỉ rả tuyên truyền nhau là ăn uống cái thuốc đó
thuốc này thuốc kia, hoặc là ngâm con này con kia với rượu này rượu nọ, rượu ông uống bà khen, hay là một người khỏe hai người vui. Tất cả những cái đó quý vị phải hết sức cảnh giác, đừng có tự ý mua những cái loại thuốc đó về uống mà không những mà nó không có cải thiện được cái tình trạng xuất tinh sớm của quý vị, mà nó còn ảnh hưởng đến cái sức khỏe toàn thân của quý vị nữa. Cho nên là tôi khuyến cáo quý vị là chúng ta không có nên nghe theo những cái lời quảng cáo. Bây giờ ở trên các cái trang mạng xã hội rất là nhiều các cái thông tin về các cái loại bệnh lý mà người nào cũng có thể lên trên mạng để mà quảng cáo, mà giới thiệu, mà bán được, thì điều đó là quý vị không nên. Quý vị chỉ có sử dụng những cái loại mà nếu mà quý vị có dùng các loại thực phẩm chức năng thì cũng phải là những cái cơ sở sản xuất đáng tin cậy và được nhà nước, được các cái tổ chức kiểm soát, người ta các cái cơ quan chức năng người ta cấp phép, thì lúc đó quý vị đã sử dụng. Và trước khi sử dụng thì quý vị cũng nên hỏi ý kiến của bác sĩ để người ta đưa ra cái lời khuyên nó chính xác, chứ các bạn không có nên tự ý mua những cái sản phẩm trôi nổi trên thị trường. Gần đây thì tôi thấy là ở trên các cái trang mạng xã hội có rất là nhiều người, rất là nhiều những cái loại thuốc được rao bán ở trên các cái trang mạng xã hội với những cái lời lẽ hết sức là hấp dẫn, mà nếu mà quý vị không có tỉnh táo thì quý vị rất là dễ sa đà vào những cái việc mà mua những cái loại thuốc nó không có đúng với cái chỉ định, nó gây ảnh hưởng tới sức khỏe của quý vị nhé. Như vậy là tôi vừa trình bày với quý vị những cái nét khái quát nhất về căn bệnh xuất tinh sớm và một số các cái giải pháp để cho quý vị có một cái cơ sở để chúng ta tự điều chỉnh các cái hành vi, kiểm soát cái tâm lý và cái hành vi tình dục của mình, để hỗ trợ cho quý vị trong cái việc giải quyết dứt điểm chứng bệnh xuất tinh sớm này, để mong quý vị có được những cái sức khỏe về mặt thể chất, những cái sức khỏe về tình dục, và qua đó bảo vệ được cái hạnh phúc gia đình của quý vị. Chúng tôi xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin quý vị like, chia sẻ, đăng ký kênh và ấn vào nút chuông thông báo ở bên dưới màn hình để đón xem những cái chương trình tiếp theo của chúng tôi về các cái loại bệnh lý và các cái giải pháp bảo vệ sức khỏe của con người. Kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào quý vị.